Chúng mình là Boca Snow, chào mừng các bạn đã quay trở lại. Sắp đến ngày Phụ nữ Việt Nam rồi, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau làm những món quà xinh xắn tặng cho các bạn nữ trong ngày đặc biệt này ha. Ở đây là những cái chữ cái, là chữ đầu của tên một số bạn. Thì ở đây là có chữ tờ nè, chữ A, chữ M, chữ P và chữ S. Hôm nay là mình sẽ hướng dẫn mọi người làm chữ M ha. Còn những cái chữ cái này thì nếu mọi người cần hãy để lại bình luận, mình sẽ gửi cái công thức cho mọi người ha. Để móc mẫu chữ này thì mình sử dụng len miêu cô tông. Ở đây mình sử dụng hai màu miêu cô tông đỏ và màu xanh. Màu đỏ thì mình sẽ móc cái phần chữ chính này, và màu xanh là mình dùng để móc cái trái Việt Quốc. Ngoài ra thì mình sẽ sử dụng là móc và chuông. Kim móc mình sử dụng sẽ là kim móc có kích thước 2,5 mm, một ít bông gòn và kéo cắt len. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bước vào móc mẫu chữ này ha. Trước tiên chúng ta sẽ tạo vòng tròn mã thuật. Thì cách tạo vòng tròn mã thuật như sau. Sau khi tạo được vòng tròn ma thuật, chúng ta sẽ móc hàng đầu tiên. Để móc hàng đầu tiên này, mình sẽ móc vào vòng tròn này là 7 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6 và 7. Sau đó mình sẽ kéo sợi dây này để siết chặt vòng tròn lại. Mình sẽ móc mũi dời qua mũi đơn đầu tiên này để kết hàng. Như vậy là mình vừa móc xong hàng móc đầu tiên. Vì ở mẫu chữ này chúng ta sẽ móc những hàng móc giống nhau, cho nên là mình sẽ móc từ hàng thứ hai cho đến một cái hàng mà mình muốn tạo hình thành chữ nào đó. Ở đây mình sẽ móc từ hàng thứ hai và mình sẽ móc cho đến khi mình tạo hình được chữ M. Rồi để móc hàng thứ hai, chúng ta sẽ lên một mũi bính. Ở chân lên bính này mình móc vào đây là một mũi đơn, và mỗi chân mình sẽ móc lần lượt là một mũi đơn cho đến hết hàng. Sau khi mình móc đến chân mũi cuối cùng, mình sẽ lộn cái phần này lại như thế này. Và mình sẽ móc mũi dời vào mũi đơn đầu tiên để kết hàng. Sau đó chúng ta sẽ lặp lại cách móc của hàng thứ hai này và móc tiếp tục những hàng tiếp theo. Sau khi mình móc đến đoạn này là mình móc đến hàng thứ 41. Thì mình tới đây mình sẽ tạo hình thử xem là có được như cái chữ M chưa. Như đây mình sẽ tạo hình thử là mình thấy nó cũng vừa vặn ra chữ M nè. Thì mình sẽ kéo cái đoạn len dài ra một chút để mình cắt len. Vậy là chữ M mình sẽ móc là 41 hàng. Sau đó là mình sẽ dùng một cái đoạn kẽm, mình sẽ đo theo cái kích thước chữ như thế này. Thì nó dài hơn chữ một chút xíu, mình cắt được một đoạn dài hơn chút xíu nha, mình sẽ bẻ nó lại. Mình bẻ lại để cho nó vừa với cái chữ.
Rồi sau đó mình sẽ luồn cái đoạn kẽm này vào. Rồi mình dùng kim mai nè, mình sẽ khâu cái đoạn này để cho nó khít lại. Đó, thì sau khi mà mình đã luồn được cái đoạn kẽm vào thì mình sẽ tạo hình lại. Đó, như vậy là mình đã tạo hình được chữ M nè. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau móc quả dâu tây này. Quả dâu tây mình sử dụng là màu hồng và phía trên này là mình sử dụng màu da ha. Còn đây là mình sẽ móc một cái cuốn rời, sau đó mình dán vào. Thì trước hết là mình sử dụng màu hồng, tạo vòng tròn ma thuật và móc vào vòng tròn ma thuật này 6 mũi đơn. Một, 2, 3, 4, 5 và 6. Mình sẽ rút vòng tròn lại. Mình móc vào đây một mũi dời để kết hàng. Tiếp tục hàng thứ hai mình sẽ lên một bính. Ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây là một mũi đơn. Chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi tăng là 2 mũi đơn chung chân. Sau đó thì mình sẽ lặp lại cụm móc này là một mũi đơn và một mũi tăng cho đến hết hàng. Tiếp tục hàng thứ ba mình sẽ lên một bính. Ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Chân tiếp theo mình móc một mũi tăng. Chân kế bên mình sẽ móc một mũi đơn. Và từ đây mình sẽ lặp lại cụm này. Một đơn, một tăng và một đơn. Tiếp tục hàng thứ tư, trước hết mình sẽ lên một mũi bính. Ở hàng thứ tư này mình sẽ móc là 3 mũi đơn và một mũi tăng. Rồi chân lên bính này mình móc một mũi đơn. Mũi đơn thứ hai, mũi đơn thứ ba và kế đến là một mũi tăng. Sau đó mình sẽ lặp lại cụm móc 3 đơn một tăng cho đến hết hàng. Chúng ta tiếp tục móc hàng thứ năm. Mình lên một bính. Mình sẽ móc 2 mũi đơn lần lượt. 1, 2. Chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi tăng.
Hai chân tiếp theo mình móc mỗi chân một mũi đơn, và từ đây mình sẽ lặp lại cụm móc 2 đơn 1 tăng 2 đơn. Kết thúc hàng thứ 5 này mình sẽ đổi màu len, cho nên là ở đây mình sẽ cắt len. Sau đó mình sẽ kéo cái đoạn chỉ thừa này xuống dưới, và ở chân móc mũi dời nè mình sẽ nối len màu hồng da vào ha. Rồi mình kéo len lên và móc một bính. Ở chân len bính này mình sẽ móc một mũi đơn, đồng thời là các bạn sẽ kẹp hai đoạn len thừa vào để giữ cho nó chặt thế này. Ở hàng này mình sẽ móc mỗi chân là một mũi đơn. Tiếp tục móc hàng thứ 7. Ở hàng thứ 7 chúng ta sẽ lặp lại cách móc của hàng thứ 6, có nghĩa là mỗi chân móc mình móc một mũi đơn. Hàng móc thứ 8, trước hết mình lên một bính. Ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Tiếp theo mình sẽ móc một mũi giảm. Mũi giảm sẽ được thực hiện như sau, mọi người quan sát cách mình thực hiện. Sau đó chúng ta sẽ lặp lại cụm móc vừa rồi, một mũi đơn, một mũi giảm và lặp lại cho đến hết hàng. Hàng thứ 9 là hàng móc cuối cùng, trước hết mình sẽ lên một bính, và ở hàng này mình sẽ móc toàn bộ là các mũi giảm.
Bây giờ chúng ta sẽ móc bằng cuốn dâu. Thì trước hết chúng ta sẽ tạo vòng tròn mã thuật và móc vào đây 6 mũi đơn. Sau đó là mình sẽ rút cái vòng tròn này lại. Mình sẽ móc qua đây một mũi dời để kết hàng. Sau đó mình sẽ móc lên 1, 2, 3 và 4 bính. Mình sẽ móc từ chân thứ hai tính từ kim, chân thứ nhất nè, chân thứ hai nè. Mình sẽ móc vào chân thứ hai này một mũi dời. Sau đó là mình sẽ móc vào chân tiếp theo một mũi đơn. Chân tiếp theo mình móc một mũi đơn. Và mình sẽ dời xuống cái vòng 6 mũi đơn này. Mình bỏ cái chân lên bính này, mình qua cái chân kế bên nè, mình móc một mũi dời. Như vậy là mình đã tạo thành được một cái cuốn dâu. Bây giờ mình sẽ lặp lại cách móc vừa rồi. Mình móc lên 4 mũi bính. Quay lại từ chân thứ hai, móc một mũi dời. Hai chân tiếp theo mỗi chân mình móc một mũi đơn. Và mình quay xuống vòng tròn này, mình qua chân phía kế nè. Đó, mình sẽ móc một mũi dời. Và mình sẽ lặp lại như vậy để tạo thành 6 lần cái cuốn dâu. Rồi, sau khi mà mình móc xong đủ 6 cạnh của cái cuốn dâu nè, thì đến đây mình móc mũi dời xong, mình sẽ kéo len lên 1 khúc và mình cắt len. Đây mình dùng kim móc để kéo cái phần len thừa này xuống phía dưới. Như vậy là mình đã hoàn thành xong phần cuốn và phần trái dâu. Mình sẽ dán nó lại như thế này ha. Ở mẫu này thì mình có làm một quả Việt Quất màu xanh này, và cái mẫu này là mình làm chữ X. Thì mình sẽ hướng dẫn mọi người móc quả Việt Quất ha. Vì màu len để móc quả Việt Quất thì nó khá là tối, cho nên mình sẽ dùng màu này để móc cho mọi người xem cho rõ ha. Ở hàng đầu tiên thì mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật và mình móc vào đây là 6 mũi đơn. 1, 2, 3, 4, 5 và 6. Mình sẽ kéo vòng tròn lại và móc mũi dời để kết hàng. Như vậy là mình đã hoàn thành xong hàng móc thứ nhất. Lên hàng móc thứ hai, mình sẽ lên một bính. Ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây một mũi tăng là 2 mũi đơn chung chân. Sau đó mình sẽ lặp lại cách móc này cho đến hết hàng. Mỗi chân mình sẽ móc một mũi tăng. Hàng móc thứ ba lên một bính.
Ở chân lên bính này mình móc một mũi đơn. Chân tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Sau đó mình sẽ lặp lại cụm móc này, một đơn, một tăng cho đến hết hàng. Từ hàng móc thứ tư đến hàng móc thứ 6 chúng ta sẽ móc như nhau. Ở mỗi chân móc chúng ta sẽ móc một mũi đơn cho đến hết hàng. Trước hết chúng ta sẽ lên một bính. Ở chân lên bính này mình móc một mũi đơn. Các chân tiếp theo mình cũng móc một mũi đơn. Khi móc xong đến hàng móc thứ 6 thì ta sẽ được cái form như thế này. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 7. Mình lên một bính. Chân lên bính này mình sẽ móc một mũi đơn. Chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi giảm. Sau đó chúng ta sẽ lặp lại cụm móc này cho đến hết hàng, một đơn, một giảm. Sau khi móc xong hàng thứ 7 chúng ta sẽ dồn một ít gòn vào đây ha. Và mình sẽ móc một hàng thứ 8 là toàn bộ các mũi giảm để mà thu nhỏ lại. Thì trước hết mình sẽ lên một bính. Sau đó là mình thực hiện mũi giảm. Sau khi kết thúc hàng thứ 8 là chúng ta đã thu nhỏ được cái trái Việt Quất này rồi. Thì bây giờ mình sẽ móc luôn cái phần cuốn cho trái Việt Quất. Mình sẽ móc hàng thứ 9 như sau. Mọi người sẽ lên 3 mũi bính. Và bây giờ chúng ta sẽ quay lại từ chân thứ 2 này, mình móc một mũi dời. Chân tiếp theo mình móc mũi dời. Và mình sẽ móc một mũi dời xuống cái chân phía dưới này. Mình sẽ tiếp tục móc cái phần cuốn thứ 2, mình móc lên 3 mũi bính. Trở lại từ chân thứ 2 này móc mũi dời. Và chân tiếp theo mình móc một mũi dời. Sau đó thì mình xuống cái phần trái này, mình móc mũi dời vào cái chân kế bên này ha. Đó. Thì như vậy mọi người sẽ lặp lại để tạo thành 6 cái phần cuốn này ha. Thì sau khi các bạn tạo thành được 6 cái phần cuốn cho cái trái Việt Quất này nè, rồi thì mình tới đây mình móc mũi dời xong rồi mình sẽ kéo một đoạn len ra để mình cắt len. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau móc con vịt nhỏ. Mình sử dụng màu vàng nhạt để móc vịt. Ở đây mình sẽ móc một dây bính gồm có 7 mũi bính. Sau khi tạo được dây bính rồi mình sẽ quay lại từ chân thứ 2 tính từ kim là chân này.
mình sẽ móc vào đây là một mũi đơn. Các chân tiếp theo mình móc lần lượt mỗi chân một mũi đơn cho đến chân cuối cùng. 3 4 và 5. Như vậy là mình móc lần lượt là 5 mũi đơn. Đến chân cuối cùng này mình sẽ móc vào đây là 3 mũi đơn chung chân. Ở đây mình sẽ đánh dấu lại cái mũi đơn đầu tiên khi mà mình lên hàng. Rồi qua bên đây thì mình lại móc bên đối diện, mình sẽ móc vào chân này là một mũi đơn và đồng thời mình sẽ kẹp cái sợi len thừa này vào. Mình vịn như thế này và mình móc mũi đơn. Chân tiếp theo mình móc mũi đơn. Lặp lại, chân tiếp theo mình lại móc mũi đơn. Và chân tiếp theo mình cũng móc mũi đơn. Như vậy là mình sẽ thực hiện được 4 mũi đơn lần lượt. Đến chân móc cuối cùng này mình sẽ móc vào đây là 2 mũi đơn chung chân. Rồi mình gỡ kim đánh dấu và mình móc mũi dời để kết hàng. Như vậy là mình đã hoàn thành xong hàng móc thứ nhất. Ở hàng móc thứ hai, trước hết mình sẽ lên một bính và chân lên bính này mình sẽ móc một mũi đơn. Sau đó mình cũng đánh dấu lại. Mình sẽ móc các chân lần lượt là mỗi chân một mũi đơn, 6 mũi. Ở đây mình đã móc được một mũi rồi. Mình sẽ móc tiếp mũi 2, 3, 4, 5, 6. Chân tiếp theo này mình sẽ móc vào đây là 2 mũi đơn chung chân. Qua phần bên đây, chúng ta sẽ móc mỗi chân một mũi đơn cho đến hết hàng. Thì chúng ta còn lại là 7 chân móc. Mỗi chân mình móc một mũi đơn. Đến đây mình sẽ gỡ kim đánh dấu và móc mũi dời để kết hàng. Như vậy là mình vừa hoàn thành hàng móc thứ hai. Hàng móc thứ ba mình lên một bính và ở chân lên bính này mình móc một mũi đơn. Sau đó mình đánh dấu lại. Ở hàng móc này mình sẽ móc lần lượt 7 mũi đơn. Mình vừa thực hiện một mũi đơn đầu tiên, mình sẽ móc tiếp 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chân tiếp theo mình sẽ móc 2 mũi đơn chung chân. Các chân còn lại mình sẽ móc mũi đơn cho đến hết hàng. Thì mình còn lại là 7 chân móc. Mình móc 7 mũi đơn. Sau đó mình gỡ kim đánh dấu và mình móc mũi dời để kết hàng. Hàng móc thứ tư mình sẽ lên một bính và ở chân lên bính móc một mũi đơn. Ở hàng này mình sẽ móc lần lượt là 8 mũi đơn. Đã có mũi đơn đầu tiên mình sẽ móc tiếp mũi đơn thứ hai, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chân tiếp theo mình sẽ móc 2 mũi đơn chung chân. Còn lại là 7 chân móc, mình sẽ móc lần lượt là 7 mũi đơn cho đến hết hàng. Sau đó là mình móc mũi dời qua mũi đầu tiên để kết hàng. Hàng móc thứ tư lên một bính
Ở hàng móc này chúng ta sẽ móc lần lượt là 8 mũi đơn. Mình thực hiện mũi đơn đầu tiên, sau đó đánh dấu lại và mình sẽ tiếp tục móc cho đủ 8 mũi đơn. Mũi đơn thứ hai, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chân tiếp theo này mình sẽ móc 2 mũi đơn chung chân. Mình sẽ còn lại là 8 chân móc, mình sẽ móc lần lượt là 8 mũi đơn. Ở hàng thứ 6 này, trước hết mình sẽ lên một bính và mình sẽ móc một mũi giảm. Thì để móc mũi giảm, mọi người quan sát cái cách mình móc. Mình sẽ lấy len cái cạnh phía ngoài này của mũi đầu tiên và lấy len cạnh phía ngoài của mũi thứ hai. Sau đó kéo len qua và móc mũi đơn như bình thường. Như vậy là mình thực hiện xong một mũi móc giảm. Mình sẽ đánh dấu lại. Hai chân tiếp theo mình sẽ móc lần lượt mỗi chân một mũi đơn. Rồi mình kéo len giữ đây. Mình sẽ dùng kim may len và mình đếm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và ở chân thứ 11 này mình sẽ để kim may vào đây. Sau đó mình quay lại đây, mình lấy len lại. Mình sẽ bỏ qua 10 chân mũi đó và mình qua chân mũi thứ 11 này, mình đưa kim vào như thế này, đưa kim móc vào như thế này và kéo cái kim may này ra. Rồi chúng ta sẽ thực hiện một mũi móc đơn. Ở chân tiếp theo mình thực hiện mũi móc đơn. Ở đây mình sẽ còn lại 2 chân cuối, mình sẽ thực hiện mũi móc giảm. Đây, mình sẽ lấy len ở cạnh ngoài nè, mình đưa một kim vào cạnh ngoài của chân móc thứ hai. Sau đó mình kéo len qua và thực hiện mũi đơn như bình thường. Rồi ở đây mình sẽ gỡ kim đánh dấu ha, và mình móc mũi dời vào đây để kết hàng. Đó, như vậy là mình đã hoàn thành xong hàng móc thứ 6. Chúng ta sẽ thực hiện hàng móc thứ 7. Trước hết là lên một bính và ở chân lên bính này mình sẽ móc một mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi tăng là 2 mũi đơn chung chân. Và mình sẽ lặp lại cái cụm móc một đơn một tăng này 3 lần. Vừa rồi mình thực hiện một lần rồi, bây giờ là mình sẽ móc 2 lần nữa. Sau khi thực hiện xong mình sẽ gỡ kim đánh dấu và móc mũi dời để kết hàng. Hàng thứ 9 lên một bính. Ở hàng thứ 9 này mình sẽ móc toàn bộ các mũi tăng. Mình sẽ móc mũi tăng đầu tiên ở chân đầu tiên này, mình đánh dấu lại và ở mỗi chân mình đều móc mũi tăng cho đến hết hàng. Hàng 9 chúng ta sẽ lên một bính và ở hàng này mình sẽ móc mỗi chân là một mũi đơn.
Hàng móc thứ 10 lên một bính, và ở hàng móc thứ 10 này mình sẽ móc mỗi chân là một mũi đơn. Hàng thứ 11 mình lên một bính, chân lên bính này mình sẽ móc một mũi đơn. Tiếp theo mình sẽ thực hiện một mũi giảm. Sau đó mình sẽ lặp lại cái công thức này, một đơn một giảm cho đến hết hàng. Hàng móc thứ 12 mình sẽ lên một bính, và ở hàng này mình sẽ giảm toàn bộ các mũi lại. Sau khi kết thúc hàng móc này, mọi người sẽ kéo một đoạn len dài một chút để rồi chúng ta cắt len. Rồi mình sẽ thu nhỏ cái lỗ móc cuối cùng này lại. Sau khi đưa len về vị trí này thì chúng ta sẽ dồn một ít gòn vào đây, cái thân của con vịt nè. Rồi bây giờ là mình sẽ dùng cái phần len này để mình khâu cái mép này lại. Mình xếp nó như thế này để nó đều nhau, rồi mình chỉ may lại thôi. Mọi người sẽ đi kim qua lại như thế này cho nó chắc. Rồi sau đó là mình sẽ giấu cái mũi cái kia len thừa này vào phía trong. Như vậy là mình có thể cắt len được rồi. Đây, mình đã tạo hình xong bé vịt nhỏ xinh. Rồi bây giờ mình sẽ dán cái trái việt quất vào phía trên chữ M ha. Mình thích tạo hình như thế này.
Rồi, bây giờ mình sẽ gắn thêm chuông và móc khóa vào. Như vậy là mình đã hoàn thành xong cái mẫu chữ M này rồi. Ở đây mình có tạo được nhiều mẫu chữ khác nhau nè, vẫn với quy tắc là mình sẽ móc 7 mũi đơn và mình móc tăng lên cái số hàng để mình tạo hình được chữ ha. Và ở đây là mình tạo chữ tờ nè, chữ này là chữ A. Mình dán trái dâu ở phía giữa như thế này, chữ M, chữ T, đây là chữ S.